nghe nói Cà Mau xa lắm, ở cuối cùng bán đồ Việt Nam. Là chi đường xa không tới, về đây nói với nhau mấy lời. Xuôi mái chèo sông Ông Đốc, đêm trắng kịp tới chợ Cà Mau. Xuồng ghe ngày đêm không ngớt, người Cà Mau dễ thương vô cùng. Người Cà Mau dễ thương vô cùng. Bởi tại dễ thương nên đường có xa, bao nhiêu anh cũng cất công lặng lội. Chắc tại nhớ thương hương Tràm đất mũi, nên qua tháng năm chờ đợi em vẫn nôn nao như bụi ban đầu. Lòng vẫn thủy chung, lời em vẫn ngọt ngào. Anh về Cà Mau cho em khoe áo mới, lời hẹn hò câu mời gọi thiết tha. Biết lòng anh trăm ngày đường xa, em cũng từng ngày kỳ công may áo. Áo đẹp mặc rồi em xin lại càng xin, duyên dáng gửi tình cho anh nhìn mê mải. Lối em về đất mùi thương mảnh đất cuối trời, lầm lũi đi lên dung vùi số phận nên duyên được tròn duyên. Tay trong tay mơ lâu bền tơ tóc, người
tình Cà Mau sao trước dần chân tình. Đã họ theo cùng anh thì em sẽ chém dình. Về đi anh ăn bữa cơm chiều dân già, em tự tay làm để đại người yêu. Ừ, anh nhớ quá chừng dợp nướng chấm muối tiêu, lươn cá nhào, cá lóc nướng trôi thơm lừng. Còn cái món trứng mực ăn hoài không ngán, tuy cực mà vui nên cứ chuối cuối câu hoài. Duyên dáng mời khách là ngàn phường, Cà Mau mặc thêm áo mới, về Cà Mau là thấy thương em rồi. Đây nước đầm dơi năm căn ngọc hiền, đẹp lắm anh ơi, sông biển giao hòa. Anh sẽ về dù đường thiết là xa, về Cà Mau cho anh